Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Corel học nhanh, ứng dụng thực tế. Ở trong bài này tôi sẽ hướng dẫn các bạn thiết kế bản vẽ mà khách hàng đã đưa ra. Trước tiên chúng ta hãy nhập bản phác thảo vào vùng làm việc và phân tích sơ nó. Bản vẽ này được nằm trong khổ giấy A4 nằm ngang. Chúng ta sẽ xoay hướng giấy nằm ngang. Chúng ta sẽ nhìn theo bản vẽ phác này để thiết kế một bản vẽ hoàn toàn mới. Phân tích cái bản vẽ này là chúng ta thấy là nó có một hình có chứa text. Hình chính của nó là có hai đường viền. Màu được chuyển từ màu nâu đậm sang màu nâu nhạt. Đường viền ở bên trong cũng chính là một hình có vân gỗ. Chữ và số có viền đen và được tô chuyển sắc. Chữ The Birth of và Legend có cùng một size. Cái số 1954 này đã có size lớn hơn. Chữ The Birth of được làm cong. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu vẽ. Trước tiên chúng ta sẽ vẽ cái hình ở bên ngoài này trước này nha. Để vẽ cái hình bên ngoài này chúng ta vẽ một đoạn thẳng. Chọn nó, nhấn P để đưa nó vào giữa trang. Tôi nhấn F10 hoặc là các bạn dùng Shape Tool nha, F10 để thêm các nốt đó nha. Thêm một nốt ở đây. Chọn tất cả, biến nó thành cờ. Copy để có thêm một hình nữa. Giữ Ctrl và lật ngang. Chúng ta chọn hai cái hình này, combine nó lại để trở thành một object. Nhấn F10, quét chọn hai nốt này, nối hai nốt thành một. Quét chọn hai nốt bên dưới, nối hai nốt thành một. Bây giờ nó là một hình kín, chúng ta mới có thể tô màu được. Các bạn nhớ cái phần này không ạ? Rồi, chúng ta đã có được cái hình ở bên ngoài. Copy thêm một hình, thu nhỏ lại để chúng ta có hình ở bên trong. Nhớ giữ Shift nha, nhớ giữ Shift thu nhỏ lại để có hình bên trong. Rồi, coi như chúng ta đã có hình bên ngoài và hình bên trong. Chúng ta sẽ copy thêm một cái hình nhỏ ở bên trong này nữa này để chuẩn bị cho cái hình vân gỗ nha. Để coi cái hình này nó là bao nhiêu. Kích thước của nó là 256. Chúng ta có thể cho cái nơ distance của nó là 255, 256 luôn đi. 256, cái nơ distance của nó đó. 260 đi. Ok. Rồi copy thêm một hình ở bên trong nữa để chuẩn bị cho cái hình vân gỗ này, chứa cái hình vân gỗ. Move nó sang bên cạnh. Rồi, chúng ta sẽ nhập hình vân gỗ vào. Rồi. Thường đó 90 tới 95% các hình bitmap mà các bạn nhập vào đó thường nó sẽ là theo cái hệ màu RGB. Các bạn nhìn ở dưới status bar này không ạ? Đây nó là RGB. Chúng ta vẽ cái hình này đó là để dùng cho in ấn, cho nên chúng ta sẽ phải chuyển nó sang
là CMYK. Tôi sẽ chuyển cái hình bitmap này sang CMYK bằng cách là chọn bitmap, convert to bitmap. Độ phân giải resolution này đó các bạn, tùy các bạn nha, các bạn có thể để là 300 hoặc bao nhiêu đó tùy, nhưng mà thường thường tôi để 100 là đủ rồi nha. Rồi color mode á, là cái hệ màu á, thì các bạn để hệ màu CMYK, bởi vì chúng ta xuất cái bản vẽ này cho in ấn. Trong cái option này anti aliasing này đó, là để khử răng cưa nha. Còn transparent background này là để cho cái background của nó là trong suốt. Những cái này chúng ta chỉ cần để ý cái anti aliasing thôi nha. Rồi click OK. Bây giờ nó đã trở thành hình bitmap theo hệ màu CMYK. Các bạn nhìn thấy ở dưới status bar này, nó là CMYK chứ không phải là RGB như hồi nãy nữa. Được chưa nào? Rồi. Bây giờ đó, cái mẫu này đó là khách hàng yêu cầu là cái vân gỗ này đó nó là nâu đậm, mà trong khi họ lại đưa cho chúng ta cái màu nâu, màu vân gỗ vàng, vân gỗ nhạt nha. Thì để cho nó chuyển thành vân gỗ mà màu nâu đậm, chúng ta làm như sau. Chọn cái bitmap này và trên menu Effect chúng ta chọn Adjust. Chúng ta chọn tiếp đây, Hue Saturation Lineage. Rồi. Ok. Các bạn ở đây nó sẽ có 3 thông số nha. Chúng ta cái channel này đó, chúng ta chọn luôn Master nha. Các bạn khoan quan tâm ở phần căn bản, chúng ta khoan quan tâm tới mấy cái này nha. Các bạn hãy chọn cái channel Master để chúng ta chỉnh ngay cái kênh Master trước. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ giảm trước tiên màu chỗ này sáng quá, chúng ta sẽ phải giảm cho nó tối đi một chút, đúng không ạ? Khi nó tối đi nó sẽ đậm lại, đúng không? Rồi. Bây giờ thí dụ bây giờ tôi giảm lại, giảm cái lineage lại để cho nó tối hơn. Tối hơn chút nữa. Chút xíu nữa coi sao. Ok. Tối cái này được rồi ha. Rồi chúng ta sẽ giảm saturation này nữa. Saturation có nghĩa là độ bão hòa đó, độ bão hòa của cái màu đó. Chúng ta cũng sẽ giảm luôn nha, giảm để cho cái màu của nó đỏ hơn một chút xíu. Cái sắc độ này chúng ta cũng sẽ giảm luôn. Màu nó đã hơi đỏ hơn, các bạn thấy không ạ? Tạm thời chúng ta định nó như thế này đi, các bạn thấy nó giống vân gỗ mà nó đậm hơn không ạ? Rồi, nếu mà các bạn muốn trở lại cái mặc định ban đầu của Corel thì các bạn nhấp vào reset nha. Rồi, bây giờ chúng ta chấp nhận những cái thông số này, chúng ta click OK. Các bạn thấy vân gỗ này đã đậm hơn không ạ? Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tô màu cho cái hình bên ngoài này và hình bên trong này nha. Để chúng ta sẽ tô, để chúng ta sẽ có cái độ chuyển sắc của nó từ nâu nhạt sang nâu đậm nha. Chúng ta có sẵn cái vân gỗ ở đây, cho nên chúng ta sẽ lấy luôn màu vân gỗ ở đây. Chúng ta sẽ tận dụng cái nút, cái công cụ á, công cụ lấy mẫu màu Color Eyedropper Tool để chúng ta lấy mẫu màu. Ở đây tạm thời tôi lấy cái mẫu màu, lấy cái mẫu màu nâu đậm đi ha. Mẫu màu nâu đậm ở đây để tô cái màu nâu đậm cho cái hình bên ngoài, và màu nâu nhạt đó để tô cho cái hình bên trong. Được chưa nào? Rồi, giờ tôi lấy mẫu màu nâu đậm. Chỗ này là màu nâu đậm ha, tương đối nó đậm. Tôi tô cho hình bên ngoài. Được chưa nào? Rồi. Bây giờ tôi lấy mẫu màu của cái nâu nhạt. Nâu nhạt có thể chỗ này đi, nó hơi đỏ một chút nha. Đây,
và tôi tô cho hôm này. Được chưa nào? Rồi chúng ta đã biết được cái lệnh blend đúng không ạ? Chúng ta sẽ blend hai cái hình này để nó tô chuyển sắc nha. Dùng công cụ blend. Blend tool. Được chưa? Blend tool. Click trên object thứ nhất kéo qua object thứ hai. Rồi, chúng ta đã được một cái blend, nhưng mà bước của nó là chỉ có một thôi nha. Rồi, chúng ta thí dụ chúng ta định 20 bước ở đây nha. Chúng ta sẽ định 20 bước. Enter. Bỏ nét. Tại các bạn thấy hình nó như thế này chẳng qua là nó có nét nha. Chúng ta sẽ bỏ nét. Rồi, được chưa nào? Ok, chúng ta đã được cái hình bên ngoài. Được rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tới một cái công đoạn nữa là cái vân gỗ này. Chúng ta sẽ đưa cái vân gỗ này vào cái hình này nha. Đưa cái vân gỗ này vào hình này chúng ta đã học rồi đúng không ạ? Bằng lệnh Power Clip, chọn hình bitmap này và Object, Power Clip, Play Inside Frame, đưa nó vào hình này. Ok, được chưa? Cái trường hợp mà các bạn để đây mà nó không có vô giữa đó, nó không có vô đây đó, thì các bạn sẽ chọn lại cái Fit Content này và Center nha. Cái này chúng ta học rồi đúng không ạ? Rồi. Ok. Rồi bây giờ tôi sẽ định cái nét cho cái này đi. Định cái nét cho cái này. Nét của nó người ta yêu cầu là nét màu đen đúng không ạ? Chúng ta cho nét màu đen. Nét màu đen. Thí dụ tôi cho là nét là 1 ly. 1 mm nha. Rồi. Đưa vào đây. Được chưa? Rồi. Coi như chúng ta đã được cái phần bên ngoài của cái mẫu. Bây giờ tới phần chữ. Chúng ta sẽ gõ chữ vào. Ví dụ là the birth of. Rồi. Tạm thời chúng ta cho nó một cái cỡ chữ đi ha. Cho nó đậm lên. Thí dụ chúng ta cho phông nó là 72 đi. Rồi. Bây giờ nó là chữ thường. Đây người ta yêu cầu là chữ in hết đúng không ạ? Coi chữ in hết ha. Chúng ta sẽ chuyển nó thành chữ in bằng cách là text change scale. Và các bạn chọn upscale. Tức là tất cả là chữ in đó. Ok. Các bạn thấy bây giờ tất cả chữ in không ạ? Rồi cho nó là canh giữa hết. Ok. Rồi. Để cho đỡ rối thì chúng ta quan sát lại cái mẫu này của khách hàng nha. Mẫu này của khách hàng. Rồi. Chữ the birth of là chữ cong. Rồi. Chúng ta sẽ xóa cái này đi cho đỡ rối. Đúng không? Chúng ta nhớ rồi. F4. Rồi bây giờ chúng ta sẽ rã cái chữ này ra từng hàng mỗi nào bằng Ctrl K. Những cái này chúng ta học hết rồi đó. Ha. Rồi. Tạm thời chúng ta để đây đi. Cái số 1954 này á, là phông khác. Khách hàng yêu cầu phông khác và lớn hơn đúng không? Mà những cái chữ này đó chúng ta thường chúng ta kinh nghiệm á, là chúng ta cho cái phông chữ nó dày lên một chút xíu. Thì phông chữ nó dày chút xíu ở đây thí dụ tôi cho là phông UTM Facebook ha. Rồi bây giờ cái size của nó lớn hơn chút xíu, tôi cho size 100 thí dụ thôi nha. Tạm thời cho nó vào vị trí tương đối trước nhé. Chúng ta sẽ chỉnh lại sau. Nhấn Shift với cái hình này, nhấn C để canh giữa. Được chưa? Chữ Legend cũng đưa tạm thời nó vào nha. Cái này chúng ta đưa tạm thời thôi. The birth of cũng thế nha. Đây là vị trí tạm thời thôi, chưa chính xác. Cái số 1954 này nè. Các bạn thấy số 5 nó gần số 4 quá không ạ? Chúng ta có thể cho nó xa ra một chút xíu, nhấn F10 hoặc là Shape Tool. Click cái này và move nó sang một chút xíu. Được chưa? Rồi.
Ok, coi như tạm ổn ha. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm cái chữ the birth of này nó cong. Muốn vậy á, nó cong á, muốn nó đẹp á, thì nó phải cong đúng theo cái hình của cái này, đúng không ạ? Chúng ta có nhiều cách lắm nha. Chúng ta có thể cho nó mua thẳng đây rồi kéo xuống cũng được nha. Thí dụ bây giờ tôi nói thí dụ thôi. Thí dụ bây giờ tôi cho nó là text, fit text to path. Rồi. Những cái lệnh này các bạn học hết rồi nhé. Cái này chỉ ứng dụng lại thôi. Rồi, được chưa? Tạm thời nó như vậy nha. Rồi chúng ta tách nó ra nha. Tại vì bây giờ đó cái chữ này và cái hình này nè là nó dính liền với nhau. Tôi sẽ phải tách nó ra bằng Ctrl K hay là Object break text apart. Rồi bây giờ chữ và cái này nó tách rời ra. Được chưa ạ? Chúng ta sẽ định lại cái số 1954 này lại một chút xíu cho cái vị trí nó tương đối. Này xuống một chút xíu. Ok, các bạn thấy là tạm ổn chưa ạ? Được rồi ha. Bây giờ là cái khách hàng yêu cầu gì nữa? Yêu cầu là cái hình này, cái chữ này đó thì nó là tô chuyển sắc nha. Từ hai bên là vàng đậm và ở giữa này là vàng lạt, vàng nhạt thôi. Và trước tiên chúng ta sẽ tô màu cho những cái hình này trước hết, màu vàng hết. Rồi, đây là yêu cầu của khách hàng màu vàng đúng không? Rồi, nhưng mà chữ đó là khách hàng yêu cầu có viền ở bên ngoài nha. Viền thì có nhiều bạn là tô nét, theo tôi thì không nên tô nét nha. Chúng ta dùng lệnh Ctrl để có nét thì nó thích hợp hơn, bởi vì cái mẫu này có thể là khách hàng sẽ không phải chỉ để in ra mà có thể người ta dùng để cho máy cắt. Rồi, bây giờ chúng ta dùng công cụ Contour. Rồi, Contour ra ngoài. Thí dụ cái này là nét, cái bên ngoài của nó là 1.5 ly đi, 1.5 mm. Rồi. Cái này là 1 mm thôi. Chữ ở dưới cũng thế. 1 mm. Rồi, nhưng mà chúng ta nhớ là phải tách ra nha. Phải tách phải rã cái contour với lại cái chữ này ra. Chứ không thôi lát nữa chúng ta tô màu á, chúng ta tô chuyển sắc á, nó sẽ sai nha. Bằng cách là Object break contour apart hoặc là Ctrl K. Tôi nhấn Ctrl K cho nhanh nha. Các bạn nhớ là phải chọn cái contour này chứ không phải chọn chữ nha. Không phải chọn màu vàng, chọn một chỗ màu đen này nè, rồi Ctrl K. Bây giờ nó rã ra rồi đó. Chọn phần này, Ctrl K. Được chưa ạ? Rồi. Tiếp theo, tôi sẽ tô chuyển sắc cho cái số 1954 này. Dùng công cụ tô chuyển sắc. Rồi. Nhấp chọn vào Fountain Fill. Rồi, các bạn thấy Fountain Fill không ạ? Rồi. Hai bên sẽ hai bên sẽ màu vàng đậm nha, hai bên sẽ vàng đậm, ở giữa sẽ vàng nhạt. Rồi tôi sẽ chọn, các bạn có thể chọn nhanh một cách kéo vào đây, nhưng mà tôi hướng dẫn các bạn thêm là các bạn dùng Edit Fill. Rồi, ở bên này là các bạn chọn vàng luôn đúng không? Color, vàng. Rồi. Ở giữa 50%, các bạn canh đúng 50% nha, position 50%. Các bạn cho
Đây là vàng đang là 100%, các bạn cho thí dụ 10% thôi, bị vàng nhạt mà. Ok. Rồi, chúng ta đã tô chuyển sắc được cho cái số 1954. Rồi. Cái chữ The Birth of và Legend này cũng tô chuyển sắc như thế. Chúng ta sẽ dùng lệnh, chúng ta sẽ dùng cái công cụ là Attribute Eyedropper nha. Dùng công cụ này copy lấy mẫu màu ở đây, copy vào đây. Các bạn thấy không? Nhưng mà các bạn nhớ nha, cái property này các bạn phải chọn fill nha. Được chưa? Rồi. Tô màu tiếp vào chữ Legend. Ok. Được chưa nào? Rồi, kiểm lại. Ok. Chúng ta đã thiết kế xong cái mẫu theo cái bản vẽ phát của bên khách hàng đưa ra. Hình này coi cũng tạm ổn rồi đúng không ạ? Tuy nhiên, tôi sẽ hướng dẫn các bạn thêm một cách khác vẽ, coi như là vẽ cái hình này theo một cách khác để cho bản vẽ này có vẻ chuyên nghiệp hơn nha. Bởi vì cái bản vẽ này đó là khách hàng có thể dùng cho in lụa. In lụa thì nó dùng các cái nét rất là chính xác như thế này. Còn nếu mà chuyển màu cũng chuyển ít thôi nha. Bởi vì có nhiều bạn in lụa đó là in cao tay thì mới in được các cái charm. Còn nếu mà các bạn in mà thường thường á, đa số là in màu bệt nha, màu mảng á, màu bệt, cho nên là sẽ không in charm được. Rồi bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn thêm một cái mẫu. Các bạn cũng cái mẫu này, nhưng mà các bạn sẽ thiết kế một cái mẫu khác để dành cho một cái khách hàng. Bởi vì bây giờ các cái loại máy in hiện đại bây giờ đó, máy in kể cả in áo, in trên áo, máy in hiện đại bây giờ là người ta in trực tiếp luôn chứ không còn tách bản nữa. Tức là người ta in thẳng trên cái áo luôn, không còn 4 bản hay là bao nhiêu bản màu như là bên in lụa thường làm nữa. Đối với các máy hiện đại bây giờ đó thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái mẫu đó. Rồi. Đây là mẫu theo khách hàng đòi hỏi, ta làm xong rồi, rút nó lại. Ok. Chúng ta save lại nha, nhớ save lại, không có ở Việt Nam mà điện đóm mới chập chờn mà cúp điện một phát thôi là coi như là công dã tràng hết nha. Save lại. Ví dụ tôi save đó là tạm thời tôi save với 3 chữ A đi ha. Rồi. Save. Copy cái bản này đưa sang bên cạnh, coi như tôi giữ lại cái bản này đó. Bây giờ cái bản này tôi sẽ chế thành một cái bản khác. Rồi. Tôi sẽ chế thành cái bản khác để cho những cái phần chữ, phần nét chữ này nó không phải là màu đen nữa nha, mà nó có cái phần nổi khối, nó có cái phần nổi khối lên nha. Không phải màu đen và nó nổi khối lên, chứ nó không có như thế này nữa. Các bạn sẽ coi và lựa chọn, đánh giá giữa hai cái mẫu nha. Bây giờ thí dụ tôi chọn cái số này trước đi, cái số 1954 này tôi làm cái số này trước nha. Rồi, tôi chọn cái màu đen. Và ấn rút ra trước nha. Chọn cái màu đen này nha. Rồi, chúng ta chọn trên menu Effect. Rồi, chúng ta chọn 3D Effect, Emboss. Rồi. Các bạn sẽ chọn cái phần deep là cái phần chiều sâu của cái bề nổi khối này nè nha. Còn cái cấp độ của nó, ví dụ các bạn có thể chọn cấp độ của nó là bao nhiêu nha. Các bạn thấy không? Cái cấp độ của nó khác nha. Tôi di chuyển cho các bạn thấy thôi. Rồi, đây là cái góc xoay của cái hướng ánh sáng
nghe, góc xoay của cái hướng ánh sáng. Rồi màu của nó, mặc định của nó nha, mặc định của nó là thí dụ màu của nó là màu original nha, màu đây original nha. Bây giờ chúng ta có thể chọn một cái màu khác nha. Thí dụ giờ tôi chọn một cái màu khác, tôi chọn đây là màu, thí dụ chọn màu nâu nhạt đi nha, cái màu nâu nhạt, tôi click thẳng vào đây, các bạn thấy được nó khác không ạ? Rồi ok, cái deep này đó, deep này đó chúng ta có thể định lại một chút xíu. Tùy các bạn quan sát nha, các bạn thấy như thế nào là ưng ý các bạn nhất cho nó nổi khối lên đó nha. Rồi tạm thời tôi định như thế này đi nha. Nếu các bạn muốn nó trở về mặc định của bên Corel, các bạn nhấp vào reset nha. Rồi ví dụ tôi nhấp reset cho các bạn coi nha. Reset đây là cái hình nó sẽ trở như thế này. Đây là mặc định á, mặc định của Corel. Tôi sẽ làm lại cho các bạn coi nha. Màu tôi sẽ chọn màu nâu nhạt. Rồi deep tôi sẽ chọn lên chút xíu, level giảm chút xíu, cỡ này thôi được rồi, là mình đủ thấy nổi khối thôi. Nhấp ok được chưa? Rồi bây giờ hai cái phần này nè của cái chữ the birth of và legend chúng ta cũng sẽ làm như vậy luôn nha. Chúng ta sẽ làm như vậy bằng cách là dùng công cụ attribute eyedropper nha, để chúng ta sao chép. Rồi chọn cái phần này nè. Rồi nhưng mà nhớ nha, các bạn chọn ở đây đó, các bạn phải chọn thêm cái affect nữa, nếu không nó chỉ chọn fill thôi. Vừa rồi chúng ta chỉ chọn fill không, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta chọn thêm affect. Affect ở đây là cái gì? Là bitmap affect, tức là các cái hiệu ứng của hình bitmap nha. Cái này mặc dù nó vẫn là chữ đó, nó vẫn là cái vector đó, nhưng mà cái hiệu ứng của nó là hiệu ứng của bitmap nha. Phải chọn hiệu ứng bitmap, được chưa? Rồi tôi sẽ đổ màu vào đây, chúng ta nhấp sai rồi nha, phóng lớn lên chút xíu đi để tôi chọn cho nó dễ. Ok được chưa? Tô tiếp vào đây. Rồi F4, các bạn thấy khác không ạ? Hai hình đã khác nhau không ạ? Bây giờ chúng ta sẽ làm cho cái viền này cũng khác luôn nha. Cái viền này rồi bây giờ chúng ta F3 nhỏ lại. Tôi sẽ copy cái này, copy cái blend á, move nó sang bên cạnh và clear blend, bỏ blend nha. Rồi thì chúng ta chỉ có hai hình thôi, đúng không ạ? Chọn hai hình này, bỏ tô, rồi nét màu đen, chúng ta cho nét dày lên đi, nét là 2 ly 2 mm. Rồi tôi sẽ hướng dẫn các bạn thêm một cái lệnh nữa, là đây đang là các nét đúng không ạ? Chúng ta sẽ biến nét thành một vật, có thể một object có thể tô được nha. Đây nét, các bạn thấy không? Các bạn nét, các bạn tô thí dụ nét màu đỏ, đúng không? Để tô là màu vàng, ví dụ không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ học một cái lệnh nữa, đó là lệnh biến cái đường nét đỏ này nè nha, biến nét đỏ này nè thành một cái object bằng cách là chọn object, convert outline to object, tức là chuyển cái outline, chuyển cái nét thành một cái object nha. Rồi bây giờ cái outline, cái màu đỏ này đó, nó là một object. Tôi tô màu cho các bạn coi nha, tô màu, thí dụ tôi tô màu xanh, tôi tô màu chứ không phải nét nha, tại vì giờ tôi tô nét nữa được nè. Tôi tô nét này, thí dụ bây giờ tôi tô nét của nó là nét đỏ đi, các bạn thấy nó có nét đỏ không ạ? Đó, ví dụ nét của nó đây, tôi cho nét là 1 ly đó, các bạn thấy có không ạ? Đó, nét nó lớn hơn cái thịt, cho nên là các bạn thấy ha. Rồi
Ctrl G. Rồi, bỏ nét đi. Các bạn nắm sơ thấy chưa? Rồi, bây giờ tôi biến cái nét này nè, cái nét đen này nè cũng thành object luôn. Object, convert outline to object. Rồi bây giờ nó là object đó nha. Tôi convert nó thành object để làm gì ạ? Để tôi ứng dụng cái này này. Tôi ứng dụng cái tô này nha, cái emboss này nha. Rồi bây giờ tôi ứng dụng nha, dùng lệnh attribute eyedropper tool, chọn công cụ này, nhấp chọn cái hình này nè, cái phần nổi khối đó, đổ vào đây. Rồi các bạn thấy được chưa? Rồi đổ vào đây. Rồi ok, chúng ta move nó vào đây nha. Mà nhưng anh trước tiên các bạn nhớ các bạn phải chọn cái này, chọn cái hình này nè, nó đang nét đen đúng không ạ? Chúng ta phải bỏ nét đi nha, tại bây giờ chúng ta không sử dụng cái nét đen nữa, là bỏ nét. Rồi chọn hai cái hình này, move nó sang. Rồi được chưa? Rồi, các bạn thấy cái này nó bị che đúng không? Nó bị che là chẳng qua nó bị cái hình ấy che, nó ở dưới. Ta đưa nó lên, đưa nó lên bằng shift page up. Cái này chúng ta biết rồi đúng không? Đó, lệnh order đó. Rồi ok, quan sát lại coi được chưa ạ? Chúng ta thấy nó có vẻ coi như là mướt hơn chút xíu đúng không? Rồi ok, F4 group cái hình mới này lại. Rồi các bạn quan sát hai cái hình này coi như thế nào. Hình này á, hình bên phải là cái hình là theo yêu cầu của khách hàng nha. Hình này là chúng ta coi như là mình kêu là biến tấu nó lại một chút xíu nha. Cái hình này để mà cho những người mà có cái máy in hiện đại thời bây giờ đó, in trực tiếp trên áo hoặc trên sản phẩm á, mà không có phải cần các bản in bản kẽm á, thì thích hợp hơn nha. Còn những người mà cần bản kẽm như là các người cần bản lụa đó, in lụa đó, thì cái này thích hợp hơn nha. Nhưng mà cái bản này mà thích hợp hơn đối với in lụa nó cũng có nghĩa là phải in giỏi nha, tại vì cái vân gỗ này là phải biết in tram nha. Rồi được chưa ạ? Ok nha. Cái bài này tới đây là hết rồi ha. Chúng ta tạm ngưng cái phần thực hành ở đây, tại vì chúng ta đã thiết kế xong cái mẫu cho khách hàng rồi. Ở trong bài sau đó là tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đo cái kích thước của cái mẫu này để chúng ta chuyển cho khách hàng biết kích thước như thế nào nha. Tức là trong bài sau tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đo kích thước của cái mẫu này và cách chuyển cái file để cho khách hàng duyệt là như thế nào. Ok, cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Mà nhắc các bạn một chút nha, tình hình dịch đang là diễn biến phức tạp. Các bạn làm ơn ở trong nhà cùng cả nước chung tay chống dịch nha. Chúc các bạn luôn vui khỏe và thành công trong cuộc sống. Ok, hẹn gặp các bạn ở bài sau. Bye bye.